Mình đã làm xong tấm móc thân sau nắp và thân trước. Video này mình bắt đầu móc với phần đáy túi nha. Đầu tiên các bạn sẽ gầy cho mình là 33 bính. Và mình móc mũi đơn 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Mình móc tương tự như thân trước, thân sau, và cái thân phần đáy này mình cũng móc 32 mũi và lên một bính là 33 để mình tạo cái độ cao của mũi. Rồi các bạn sẽ móc một mũi đơn, 2 mũi đơn và mình sẽ móc thành 32 mũi đơn. Các bạn móc cho đến hết hàng thì thôi chúng ta sẽ được một hàng mũi đơn. Các bạn móc tới cuối hàng. Đây là mũi cuối cùng của hàng mũi đơn thứ nhất. Rồi sau đó lên một bính, quay đầu và móc tiếp tục hàng mũi đơn hàng thứ hai và không có bỏ chân mũi nào hết, là chúng ta sẽ móc được là 32 mũi đơn. Các bạn móc tương tự cho đến hết hàng. Sau đó lên hàng thứ ba các bạn cũng móc tương tự như hàng thứ hai. Và mình sẽ móc tổng cộng là 16 hàng thì mình sẽ nẹp canvas. Các bạn móc đến hàng thứ 16 thì các bạn sẽ cắt tấm canvas tương đương với tấm đáy mình móc và mình nẹp canvas vào là mình sẽ xong phần đáy. Sau khi các bạn móc được 16 hàng, đếm các bạn xem nhé. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 hàng thì mình sẽ đo cái tấm móc của mình trước khi nẹp thì các bạn xem. Ở đây mình móc được là bề ngang là 6,5 cm và bề dài đó là 16 cm theo cái chiều của cái tấm móc của cái đáy. Và mình sẽ cắt một miếng canvas tương đương với lại cái, mình sẽ nói sơ qua về cách móc chiếc túi mini này. Thì mình sẽ móc cái phần thân sau và nắp trước. Sau khi mà móc xong phần thân sau và nắp mình có kích thước rồi thì mình sẽ móc tiếp cái phần thân trước dựa vào kích thước của thân sau và nắp. Sau đó mình sẽ móc cái phần đáy cũng dựa vào kích thước của phần thân trước, thân sau và nắp. Sau khi móc xong phần đáy mình sẽ có cái kích thước rồi thì mình mới móc đến cái phần hai bên hông của chiếc túi, cũng sẽ dựa vào kích thước của các tấm móc trước như là thân trước, thân sau và đáy. Sau đó mình gắn hết tất cả các tấm móc lại rồi ráp vào phụ kiện vào. Sau đó mình móc quai và bây giờ mình sẽ móc phần thân sau và nắp. Thế này là mặt phải, mình sẽ đưa cái mặt trái mình ép vào và mình ép vào đây. Sau đó mình sẽ nẹp vào đây, mình sẽ lên một bính và mình sẽ nẹp canvas cái chiều ngang này này nó bằng với lại cái tấm móc của thân trước và thân sau là mình móc 32 mũi, mà cái ô canvas mình móc 38 thì mình sẽ móc tương tự như phần trước. Còn cái phần mà bên hông này mình sẽ móc là 7 mũi, tức là 7 hàng, 7 ô canvas thì cái
ô thứ 8 và cái hàng thứ 8. Mình sẽ tiếp tục móc, có nghĩa là cái ô thứ 8 thì mình sẽ móc chung chân của cái hàng thứ 8 và hàng thứ 9. Bởi vì cái số hàng mình móc là 16 hàng, cái ô canvas có 15 ô thôi thì nó bị dư một hàng, thì mình sẽ phải móc chung hai mũi móc vào một ô, 2 4 6 7, và cái ô thứ 8 này mình sẽ móc chung cái hàng thứ 8 và hàng thứ 9 vào một ô. Còn ở cái góc thì các bạn cứ móc một cái góc thì các bạn sẽ móc 2 mũi móc đơn vào cái góc, tức là 2 mũi móc đơn chung chân đây, và các bạn sẽ móc tương tự cứ một hàng, một ô canvas, thì mình sẽ móc được cái phần ngang của cái tấm đáy này. Và các bạn cứ tương tự như tấm thân trước và thân sau, và cái phần ngang mình đang móc này, tức là cái phần này và phần này móc giống nhau, phần này và phần này móc giống nhau. Các bạn viền hết. Mình hướng dẫn các bạn mũi móc cuối cùng nhé. Mình thấy cái chân này mình có 2 lỗ lận, nhưng mà thực tế mình không có móc vào cái chân mũi đơn này, mà mình móc vào cái chân mũi bính này. Đó, thì không có bị dư cái hàng ra. Rồi góc thì các bạn móc 2 mũi và mình tiếp tục móc hết nha. Sau khi mình nẹp xong cái tấm móc đáy này thì mình sẽ chuyển sang cái phần móc hông. Hông thì mình móc 2 tấm. Ở đây mình đo lại kích thước nó tầm khoảng 17 cm và 7 cm. Mình sẽ chừa một đoạn dài để mình nối các miếng móc lại với nhau. Và tạm thời mình sẽ để đây. Đáy, trước, thân sau và nắp. Giờ mình móc tới phần hông. Thì ở phần hông này mình sẽ bắt đầu với 13 mũi bính. Một, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 và thêm một bính để làm chân mũi. Đây, mình thêm một mũi là 14. Sau đó các bạn sẽ móc mũi đơn vào chân mũi thứ hai. Tổng cộng cái hàng đầu tiên của mũi đơn mình sẽ móc là 13 mũi đơn, và mình sẽ móc đến hết hàng. Tương tự như hàng mình đang móc này, hàng mũi đơn đầu tiên thì những hàng mũi đơn tiếp theo chúng ta cũng móc tương tự như vậy. Và mình sẽ dựa vào cái thân trước. Thân trước mình móc làm 28 hàng, thì cái phần hông này mình cũng sẽ móc, thì mình sẽ nẹp canvas. Rồi hàng sau lên một bính và các bạn móc mũi đơn, không bỏ chân mũi đơn nào nhé. Đó, mình cứ móc cho đến hàng thứ 28 thì mình sẽ hướng dẫn cái phần nẹp canvas. Sau khi ở phần hông này các bạn móc được 22 hàng thì mình sẽ nẹp canvas. Ở đây mình sẽ đếm hàng cho các bạn xem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
Đó, sau khi móc xong 24 hàng thì mình sẽ cắt một tấm canvas tương đương với cái miếng móc. Nhưng mà thực ra thì cái tấm canvas này mình sẽ cắt tương đương với lại mình sẽ cắt chiều ngang thì bằng với chiều ngang của cái đáy, và phần chiều dài của tấm móc thì mình sẽ bằng với cái miếng chiều rộng của tấm thân trước. Thì bây giờ mình cũng tương tự như vậy, mình sẽ nẹp canvas và mình để cái mặt trái mình nẹp. Lúc này mình sẽ lên một bính, rồi sau đó mình đặt tấm canvas vào và mình móc. Ở phần chiều dài của tấm móc này thì chúng ta sẽ móc là 12 hàng, có nghĩa là 12 ô canvas. Cứ một hàng là một ô canvas, là mình nẹp để cho nó vừa đủ với cái miếng móc với cái tấm canvas này. Còn cái ô canvas này thì mình sẽ cắt là 25 ô, nhưng mà cái phần hàng, số hàng mình móc là mình móc 24 ô, 24 hàng, cho nên là cái ô canvas sẽ bị dư một ô. Mình sẽ bỏ một ô đi không móc, và mình đưa cái ô không móc đó mình để ở giữa. Cho nên mình sẽ móc là 12 hàng và 12 ô canvas. Sau đó mình bỏ một ô canvas và mình tiếp tục móc 12 hàng. Mỗi một hàng là một ô canvas. Rồi các bạn sẽ móc cho đến hết hàng nhé. Nãy giờ mình móc mình chưa có đếm, giờ mình đếm nhé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 và 12. Rồi đến cái hàng thứ 13 mình sẽ bỏ ô canvas thứ 13 đi, mình sẽ móc cái ô kế tiếp. Và các bạn cứ móc cho đến hết hàng nha, là vừa đủ. Mình móc xong mình sẽ qua cái phần viền này. Ở những cái phần nẹp trước thì các bạn cũng tương tự như vậy. Cái mũi cuối cùng mình sẽ lấy là cái góc của cái mũi bính, mũi móc xích đó. Đó. Chứ mình không có móc ở cái phần thân của cái mũi, cái hàng đầu tiên mà mình móc với cái bính này. Rồi ở góc các bạn sẽ móc 2 mũi móc đơn, chung chân, chung ô. Rồi các bạn tiếp tục móc 1, 2, 3 ô canvas này mình cắt là 15 ô, mà cái số mũi là 13 cho nên mình sẽ bỏ 2 ô, bỏ trống 2 ô, và mình cứ 4 ô ở đầu thì cái ô tiếp theo là ô thứ 5 mình sẽ bỏ. Rồi mình móc là 5 mũi và 5 ô canvas. Sau đó mình lại bỏ trống và mình móc cho đến hết cái phần chiều rộng của miếng móc nhé. Một, hai, ba, bốn, 5 và ô kế tiếp mình sẽ bỏ, mình móc 4 mũi còn lại, 4 mũi tương đương với 4 ô canvas. Các bạn móc thì cứ chia ra để cho cái ô canvas với cái tấm móc nó bằng, miễn sao nó bằng nhau, nó đều nhau. Rồi ở phần góc mình sẽ móc 2 mũi, và ở bên phía bên này các bạn sẽ móc tương tự như bên này, cũng giống như bên này mình sẽ móc tương tự như bên này, và các bạn nẹp hết cho mình nhá. Sẽ hướng dẫn luôn cái phần này đi, cái phần mà ngay chỗ cái mũi móc đơn đó, cái hàng đầu tiên mà mình móc đó, thì thay vì nhá mình nẹp thì mình cứ nghĩ là mình nẹp cái mũi này, mà thực ra không phải, cái này hàng đầu tiên đúng không, thì mình đã nẹp của cái phần mũi đơn rồi, cho nên mình sẽ bỏ cái lỗ đầu tiên này, mình sẽ móc vào cái hàng thứ hai này, đó là lỗ thứ hai đó, mình sẽ lấy một ô canvas nữa. Đó thì nó mới vừa đủ. Còn các bạn nếu mà móc luôn cái ô đầu tiên, cái hàng đầu tiên đó, thì mình sẽ bị dư đó. Rồi các bạn tiếp tục móc cho mình nhé. Lúc đầu mình chưa quen móc thì mình cứ hay bị cái phần đó, cho nên mình móc bị lật đó các bạn.
Đây và mũi cuối cùng đây. Các bạn móc mũi đơn bình thường. Và ở đây mình cứ chừa dư ra khoảng 1 mét để mình làm gì nhỉ? Mình chừa ra 1 mét để mình khâu những tấm móc lại với nhau. Mình chừa như vậy thì mình không phải lấy cái sợi bên ngoài mình khâu vào. Và ở phần hông này các bạn sẽ móc thêm một tấm nữa giống như vậy. Đó, mình móc sẵn rồi. Có 2 tấm bên hông, 1 tấm đằng thân trước, 1 tấm đáy, và đây là thân sau và nắp. Mình sẽ đo lại kích thước để các bạn xem. Các bạn thấy mình đánh dấu trước để mình quay video cho nhanh đó bà. Đây, mình sẽ đo chiều ngang của tấm thân sau và nắp. Thì ở đây mình đo được là 17 cm. Còn chiều dài của tấm móc thì mình sẽ đo được là khoảng 22, hơn 22 cm một chút xíu. Đây là tấm thân sau và nắp. Còn đây là tấm hông. Tấm bên hông mình đo được bề ngang là 6,5 cm. Chiều dài là 11 cm. Rồi, còn đây là phần đáy. Phần đáy thì chiều dài là 16,5 cm. Còn chiều ngang là 6,5 cm. Hai hông đây. Còn đây là tấm thân trước, có chiều dài 16,5 cm. Và chiều ngang, chiều cao là 10,5 cm. Rồi sau khi chúng ta móc xong những tấm móc như thế này thì mình sẽ cắt cái tấm vải lót cho vừa những tấm móc này, 2 miếng lót bên hông, 1 miếng thân trước, 1 miếng đáy và 1 miếng thân sau và nắp. Các bạn có thể may thêm cái phần lót túi để chúng ta có một cái ngăn túi để chúng ta đựng cái đồ vật nho nhỏ bên trong này. Đây là tấm thân sau và nắp. Và mình cũng đã cắt những tấm vải lót để mình lót cho những tấm móc này. Các bạn sẽ cắt dư mỗi bề là khoảng 1 cm đến 1,5 cm nếu các bạn làm chưa quen. Rồi sau khi cắt xong và may xong cái tấm lót ấy, thì chúng ta sẽ đánh dấu. Chúng ta sẽ gắn 2 cm cái khoen u. Ở đây cái khoen u này mình gắn ở ngay trên cái phần thân sau và nắp. Và để đánh dấu những cái kim này thì mình sẽ đếm cái tấm canvas, cái ô canvas này, chiều dài này là 38 ô, còn chiều ngang này sẽ là 25 ô. Thì bên này mình cũng sẽ chừa, mình sẽ đếm là 25 ô. Từ đây đến đây là 25 ô và mình sẽ đánh dấu. Đây là ô thứ 25 và mình đánh dấu cái mũi móc ở đây. Ở bên này cũng vậy. Ô thứ 25 ở đây và mình đánh dấu móc ở đây để mình tạo cái phần gập của cái nắp này. Rồi sau đó mình sẽ chừa ra khoảng 5 phân. Mình đo khoảng 5 cm đó. Mình đo khoảng 5 cm này, mình sẽ đánh dấu. Mình sẽ đánh dấu nó ở đây nhưng mà mình sẽ đếm ô canvas để cho cái miếng móc của mình nó tốt hơn. 2 4 6 8 10 12. Mình chừa 12 ô canvas ở đây. Và mình gióng xuống đây 12 ô và mình đánh dấu ở ngay đây. Đánh dấu để mình làm mình gắn cái khoen u, rồi mình gắn cái túi vào cho nó không bị lật. Còn ở phần này các bạn thấy mình đã đánh dấu, đây là phần cái nắp và đây là mình sẽ gắn cái khóa vào. Thì cái khóa tùy vào loại khóa mà các bạn sử dụng thì mình sẽ gắn như thế nào, mình chừa như thế nào là tùy vào chiếc khóa của mình. Ở đây mình sử dụng cái khóa này thì ở phần trên này
ở phần trên này mình sẽ gắn vô đây, và gắn như vậy ấy, thì cái mình phải gỡ cái miếng này ra nè. Mình gỡ cái ốc ra để mình gắn vào. Nó là một tấm rời như thế này. Và mình sẽ đếm cái ô canvas để mình gắn cho nó dễ đó các bạn. Đó. Mình sẽ ướm chừng nhé. Mình đặt đại vào cái ô canvas nào đó để mình đếm cái ô canvas của cái phần cái lỗ này, cái con ốc này để mình gắn vô này. Mình sẽ đếm này, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 và 8. Vừa đủ 8 ô thì các bạn sẽ đánh dấu lên. Ở đường ngang này là 38 ô, mà cái phần này là 8 ô canvas thì mình sẽ trừ hai bên là 15 ô canvas. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 và 15. Mình sẽ đánh dấu ở đây là cái ô đó, để khi mà mình một lát nữa mình sẽ gắn cái khóa này vào. Nhưng mà mình ở đây cái khóa này ấy, tại sao mình đánh dấu là bởi vì lát nữa mình lót túi xong rồi mình mới gắn cái khóa này vào, cho nên mình cần phải đánh dấu để mình gắn vô cho nó cân đối. Rồi bây giờ mình sẽ gắn cái khoen u vào. Ở đây mình sử dụng khoen u nhí, và mình cũng vậy, mình cũng đặt lên trên miếng này mình xem cái khoen u này nó là khoảng bao nhiêu ô canvas, thì mình tính được là 4 ô canvas. 4 ô canvas mà mình tầm ở giữa này, thì cái khoảng trống này, khoảng mình chừa này là 12 ô. 4 ô thì mình sẽ chừa ra mỗi bên 4 ô, và 4 ô giữa để mình gắn khoen u, và mình cũng đồng thời mình cũng thuộc vào 4 ô canvas. Sau đó mình gắn cái ốc vào trước. Ở đây mình gắn trước để mình làm dấu đó các bạn. Đây. Mình có thể đếm, còn mình thì gióng qua luôn. Này, 1, 2, 3, 4. Đó, 1, 2, 3, 4 là tính từ cái ô này. Và mình sẽ gắn vào ô này. Và thụt vô 4 ô. Đây cũng vậy. 1, 2, 3, 4 và mình gắn vào ô này. Khi mà gắn vô thì cái phần mình móc này nó bị che cái lỗ, che cái ốc đi rồi, thì mình phải sử dụng cái kim khâu hoặc là cái vật nhọn để mình cho cái con ốc nó xuyên qua cái tấm móc. Tùy vào cái lỗ nào thì mình, nói chung là mình thấy nó xuyên qua chỗ nào thì mình đưa lên chỗ đó, chứ để nó lấn qua quá thì cái ốc nó bị xiên đó các bạn. Đấy. Và đây nữa. Các bạn cứ tìm cái chỗ nào mà mình đưa con ốc nó ra được, mình thấy con ốc, mình đưa nó lên, dùng cái kim hoặc là cái vật nào đó để đẩy cái sợi qua một bên để nó lòi cái miếng ốc này ra này. Sau đó mình lấy cái khoen u này mình đặt vô, rồi mình siết ốc lại. Và khi mình siết đều hai bên, mỗi bên mình siết một ít để cho nó đều nhá, không thì nó sẽ bị khó vào. Đấy, mình siết mỗi bên một ít và siết đến khi nào mà mình thấy chắc tay thì thôi nhé.
Mình cũng siết lại bên này cho chắc. Phần đáy này các bạn bắt đầu. Rồi, chắc rồi đó. Đó, mình đã gắn xong cái phần khoen u. Bây giờ cái phần khoen u này là để mình luồn xích qua, nếu mà các bạn sử dụng cái xích nhỏ. Còn tùy vào cái phụ kiện mà bạn sử dụng nhé. Còn cái phần khóa, khi mà mình gắn cái này vô á, thì nó nằm đây nè. Nằm đây. Thì các bạn sẽ sát như thế này. Và các bạn sẽ gắn cái phần phía dưới này của cái khóa vào cái tấm thân trước. Và khi mà mình gắn á, mình sẽ đếm. Đây này, mình sẽ lấy cái đầu này mình ứng với cái mũi, cái đánh dấu ở cái phần gập nắp này. Mình sẽ đánh dấu nó xuống đây để mình gắn khóa vào. Bên này cũng vậy, mình đánh dấu một bên thôi, xong rồi mình lật mặt, mình sẽ coi nó ở cái ô canvas nào thì mình đánh dấu ở chỗ đó. Rồi đồng thời cái phần dưới này mình sẽ đo được là 10 ô canvas, cho nên mình sẽ chừa đều hai bên là 10 ô canvas. Và mỗi cái này cắt nhau 4 ô này, có 4 ốc này, nhưng mà nó sẽ, các bạn sẽ thấy nó hơi lật một chút xíu, cho nên hơi khó gắn một chút xíu. Thì mình sẽ gắn cái phần trên này trước, cố định trước nhé. Mình sẽ gắn phần trên này trước. Mình gắn cái phần phía trên, mình gắn ốc vào. Sau đó mình lấy cái kim, mình khều cái sợi nó qua một bên để nó lộ được cái con ốc. Cái này nó, chỗ này mũi này nó chắc lắm nè. Các bạn sẽ lật làm sao để cho nó hiện lên. Hiện lên rồi thì mình bắt đầu mình gắn cái khóa. Chú ý là phần này phần dưới nhé, phần này phần trên, và mình hướng lên như thế này. Đó, mình gắn hai cái con ốc trên này trước ha. Mình xoắn nhẹ nhẹ thôi. Mỗi bên này mình chừa là bao nhiêu ô nhỉ? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 14 ô. Và giữa này là 10 ô. Khoảng cách nhau là 10 ô. Hai con ốc dưới hơi khó thì các bạn căn, các bạn gắn vào cho khớp nhé. Siết chặt nhé. Rồi, tạm thời mình đã gắn được cái khóa này vào. Đây, khi mà gắn vào thì cái túi của mình nó như thế này.